Good morning everyone. Chào quý vị. Tomorrow we have been invited to go over to Thai Temple, Master Ajahn Prasamre. Ngày mai chúng ta được mời qua cái chùa Thái Lan ở Ontario. It's their Katina celebration. Đó là cái lễ Katina của họ. Katina, I believe, I'm not sure. Katina is the celebration they have, or the Hinayana practitioners have, to celebrate the end of their summer retreat. Katina hình như bên Nguyên Thủy đó. If I'm wrong, please correct me, because I look at their schedule only. Là cái kiết hà của họ đó, bên Nguyên Thủy, cái mùa ăn cư kiết hà xong rồi thì họ có làm cái lễ Katina. So it's a celebration of their intensive summer practice. Đó là cái lễ mà mừng họ đã tu một cái khóa hè rất là gắt gao. So I believe they practice the meditation very intensively for 3 months. They don't leave the temple, and the monks and nuns sometimes they practice meditation, study the Buddha's teachings and so on. Trong cái tháng ăn cư kiết hà là họ không có rời chùa và thiền, đa số là thiền, hoặc là nghiên cứu kinh. So at the end of the summer retreat, they have this celebration. Có ăn cư kiết hà xong thì có làm cái lễ rất là lớn. So it's a big deal for the Hinayana practitioners. Nguyên Thủy cái này rất là quan trọng. One of the biggest celebrations they have during the year. Đó là một trong lễ lớn nhất mà trong cái truyền thống của họ. And therefore they also have all kinds of things. They have a big gathering. They have a lot of good food. Rất nhiều người tới, người ta nấu ăn rất là nhiều người tới nấu ăn. Because Ajahn Samre is a big Thai monk, high level monk. Therefore, he has a lot of people coming over to support his temple. Hòa thượng này rất là cao hạ, rất là lớn, thành ra có nhiều người ủng hộ ngài lắm. I think if you're interested in meditation, it doesn't hurt to go over there. Cái vị nào mà muốn thích thiền đó, cũng nên qua đó. First of all, to be exposed to the Hinayana tradition. Thứ nhất là coi thử cái bên Nguyên Thủy ta tu hành là sao. Hinayana has a very strong meditation tradition. Nguyên Thủy nó có cái dòng họ là cái phái họ là tu thiền rất là thiên về cái thiền. And therefore, they have the good fundamentals, better than the Hinayana monks. To be honest with you, thì bên cái Nguyên Thủy, cái truyền thống họ đó, cái căn bản về thiền họ vững hơn bên Đại Thừa. The reason being that most of the Mahayana monks who practice chant don't have the proper foundation anymore. Sự thật là những cái người thầy mà gọi là mình tự coi mình là Đại Thừa đó, bên thiền đó, họ không có được dạy nữa, không được truyền nữa. They don't really, unfortunately, I don't see the proper training anymore. Tại thầy không thấy được cái căn bản họ. It shows in the way they teach you. Tại sao thầy dám nói như vậy? Tại thầy nhìn cái cách họ dạy đó, thấy cái căn bản họ trật. Whereas when I listen to Ajahn Samre's teaching, his fundamentals are really good. Ngược lại khi thầy nghe những cái lời thầy Ajahn Samre mà dạy đó, cái căn bản ông rất là đúng. Much better than the so-called Mahayana monks. Hay hơn, vững hơn là những cái người
thầy gọi là đại thừa, thiền đại thừa. Okay, so it doesn't hurt for you to go over there and plant conditions with such good fundamentals. Quý vị tới cái môi trường như vậy mà kết duyên với họ rất là tốt. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? To be honest with you, his meditation teaching is better than most of my masters, Mahayana, so-called Mahayana Chan teachings. The fundamentals are better. Thì ra cái ông này mà ông thầy dạy thiền, ông còn giỏi hơn là mấy đa số những người đệ tử Ngài Tiến Hóa dạy thiền. Unfortunately for you, he doesn't teach meditation that much anymore. Sự thật là ông này không có dạy thiền nhiều nữa. Now he tells me that in his temple they have meditation classes on the weekends or Sundays or something, but his pupils are teaching it. Sự thật là ông nói, ông hòa thượng nói với thầy là ông chùa ông có dạy thiền, đi học trò ông dạy, chứ ông không có dạy nữa. Okay, and I feel he's a far better teacher. Thầy nghĩ ông này dạy hay hơn nhiều, because he received the training from that. He's what in Mahayana we call patriarch of that lineage. Tại vì cái ông này là ông được truyền thừa của cái tông của tu ở rừng của người ta. Okay, so he has a very very good training, a very strong foundation. Ông này ông giỏi lắm. All right, so but it shows that you people nowadays really lack the blessings. Lý do ông này không dạy nữa tại vì cái gì không đủ phước. People don't have enough blessings to receive direct teachings from him. Phải có nhiều phước mới được ông thích đích thân dạy cái gì. So it doesn't hurt for you to go over there and plant blessings with them, so that as your blessings increase, you get the proper training. Và thật quý vị qua đó trồng phước với bên chùa, bên cái tông phái mà thiền của họ nữa rất tốt. Là quý vị khi chừng nào đủ phước sẽ được dạy. Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So I be there, the monks of the temple will be there. Thành ra chúng tôi ngày mai mấy thầy sẽ tới đó. And we start around a little bit past 9 o'clock. We'll be going around in our arms bow around. Thành ra chúng tôi sau 9 giờ sẽ đi khất thực. Okay, it's the first time I officially go on my arms bow around. Lần đầu tiên tôi đi khất thực. Okay. And I'm told that there's a lot of good pork and mutton and fish and all kinds of good stuff. Nghe nói là có nhiều đồ ăn rất mặn, rất là ngon, thịt bò, tôm, cá, cua càng, đủ thứ. And so I look forward to it. The mere, and it doesn't hurt for you to offer food to the monks too. I'm sure that there are also very competent Thai monks as well that he knows. Chuyện khác nữa là ông sư này ông cao hạ, ông trình độ cao, thành những cái người đồng và bạn đồng nghiệp, mấy ông hòa thượng đồng nghiệp của ông lui tới với ông cũng trình độ rất là cao. Thành cái việc tới trồng phước là trồng rất nhiều người thầy giỏi. So you go there, make sure you line up and offer something. Okay. I think, does anyone know? Do they have food available for you to offer to the monks or not? I don't know. So, yes, I think so. Huh? I think you can go get food and to offer to these lines of monks who will be going around the area to the temple to get food. Thầy tin rằng họ nấu sẵn cho quý vị rồi. I think it's cooked already
Besides these stalls, the many stalls they have there, 30, 40 stalls they have there, it's free food. Okay? Nhất là 30, 40 gian hàng ở đó đều là miễn phí hết. Okay? So the food is there, so pick up the food and offer it. Okay? Better you try to offer some vegetarian food. It has more blessings. Sự thật là quý vị mà cúng mấy cái đồ ăn chay thì quý vị phước báo nhiều hơn cúng đồ ăn mặn. Okay? Just a small tip. You offer vegetarian food, you have more blessings than non-vegetarian food. Quý vị mà cúng dường mấy thầy mà đồ ăn chay tốt hơn cúng dường đồ ăn mặn, nhiều phước hơn. Okay? That's part of our accruing blessing. Ai phải biết khôn ngoan mà cúng dường như vậy. And on these occasions, your blessings are multiplied, with a huge multiplier. Trong những cái đại lễ như vậy đó, những cúng dường cái vị đó để có phước báo nó tăng gấp bội lần như thường lệ. For example, a typical day you go to the temple, you offer something. The multiplier is not as big as you were to go to the special Dharma assemblies and offer something and give something. Okay? Sự thật là cái việc tới chùa thường, ngày thường mà cúng dường nó không bằng cái phước báo, không bằng những ngày đặc lễ, đại lễ như vậy tới mình cúng dường. Okay? All right. One of the reasons being that they're on these the big Dharma assemblies, you have a lot more of these high-level monks coming. Sự thật là tại sao cái phước báo nó nhiều hơn là tại vì trong những cái đại lễ như vậy thường có những cái vị đại chân tu ta tới để giúp cái vị tạo phước. They go there in order to help you plant blessings. That's why. Okay, so it's a very good thing and it should be fun. It will be quite crowded. Năm nay có vẻ đông lắm. All right. And he says it's not only Thai food, it's also Vietnamese and all kinds of food. Ông Sư nói là không phải riêng Thái không mà đồ ăn Việt Nam, cũng có người tới mở gian hàng Việt Nam and so on. All right. So what's the difference between their brand of meditation hours? Cái khác biệt giữa thiền họ với thiền chúng ta chỗ nào? They have very good fundamentals. Cái căn bản họ rất là đúng. But our fundamentals are much stronger. Nhưng cái căn bản của Đại Thừa nó rộng hơn nhiều. Much broader. Okay? And much more solid. Cái Đại Thừa chúng ta đó, cái căn bản, cái nền tảng nó rộng hơn và nó cứng hơn. Why is that? Because we need to build in order to go much higher than their level attainment. Tại vì nếu cái vị muốn tu cao hơn trình độ của họ đó, thì cái vị phải cần cái nền tảng nó rộng và nó vững hơn. So in order to build a bigger skyscraper, you need to have a bigger and broader and stronger foundation. It's that simple. They can withstand earthquake, can tsunami, withstand anything. Okay. Những cái nền tảng vững như vậy đó, thì họ có thể không có sợ động đất, không sợ bão thần này nọ. And that's, by the way, is one tip for you. Nói cho quý vị biết á. Wherever these people are, these great cultivators are, there will not be any calamities that will be fatal to the population. Nếu như có những cái vị mà đại tăng mà tu trong cái vùng đó thì cái vùng đó nó không bị tai họa mà có thể hại đến cái nhân mạng. Okay? Very clear. If you have these, for example, he goes wherever he goes, you will not have fatal calamities. Họ tới mấy cái chỗ này thường họ ít mà có những cái tai họa mà tổn hại đến nhân mạng. Okay? It tells you, that gives you an idea where
they're distributed. Nên quý vị thấy những cái gì ông ở vùng nào quý vị thấy ngay. Okay. For example, in Thailand, Phuket is not a good area because it just have a tsunami. Ví dụ bên Thái Lan á, cái vùng Phuket, right? Phuket, is that right? Yeah, very famous tourist resort. You know, they just have a serious problem there, meaning there's no one like that cultivating there. And cái vùng Phuket mà nó bị tai họa như vậy có nghĩa là vùng đó không có những thánh tăng. Okay. You go to Japan, same thing. Qua bên Nhật cũng vậy. You see, you kind of, is it far-fetched for you? This is because every year they have a schedule of these calamities throughout our world. Mỗi năm đó, nó có họ họp lại, họ quyết định cái chỗ nào tai họa nó xảy ra ở đâu. Okay. And then the next wave is that this year we need to have so many earthquakes, so many tornadoes, so many tsunamis and so on. Is that interesting, Ian? That's how the real world is. Yeah, it's all decided. Like every year we decide which, how many dharma assemblies you're going to have, that kind of thing. We plan ahead. Thành mỗi năm mà quyết định như vậy. And so they decide the schedule and the location. Okay, because of the retribution, it's called common retribution. Cái tai họa nó xảy ra vì gọi là cái cộng nghiệp. Okay, where famine, war, and so on. Mấy cái hạn hán, mấy cái chiến tranh. Those are called common retribution. Okay, cái đó là cộng nghiệp. Okay, like even like a drought we have in California, it is called a common retribution. Okay, gọi là cái cộng nghiệp. Usually, especially when extreme heat like that is associated with the excess anger. Như cái bề bì mà khô như vậy, nóng như vậy là tại vì cái lửa dần quý vị nó lớn quá. There's so much anger in the area, on the people in the area. That's why. Okay? That's why we have drought. You didn't know that, huh? Okay, it's just some Buddhist nonsense. Don't believe it. Nói cho vui vậy thôi. I just speak a lot of nonsense. Okay, so you see, that's how I look at the map and see where these things are. These things are occurring. It tells me that where there's the absence of great cultivators. Nên mấy cái vùng nó xảy ra như vậy tại vì thiếu cái người chân tu ở đó. You notice, for example, in Southern California, we have fewer and fewer major earthquakes. You notice that? Như quý vị thấy, ở Nam Cali này, càng ngày càng ít động đất. So small earthquakes here and there, and really inconsequential. Okay? Because the second step is once they decide on the schedule, tại vì một khi mà họ quyết định cái chương trình rồi, then they see and then decide where they should avoid. Cái lớp thứ nhì, cái trình độ thứ nhì đó là phải nên né chỗ nào because you don't want to disrupt these great cultivators. Okay? You know, for example, if a Buddhist sage is practicing by the ocean, you're not supposed to have a tsunami coming over and hurt the sage. He's not going to be very happy. That's why. Tại vì chẳng hạn có một cái vị thánh tăng, một vị thánh nhân mà tu ở bờ biển, thì bờ biển nó không được xảy ra cái tsunami, cái sóng thần. Tại sóng thần như vậy sẽ hại ông này là không được. Okay? They're supposed to support him, not disrupt him. Okay? That's why. Yeah, cool. Oh, now you know. Okay. Any questions? No? See, you don't believe things I say. Yeah, không ai hỏi chắc. It's okay.
It's a story in my life. No one takes me seriously. So there we have the Mahayana have a much stronger and broader foundation. For example, what is the proof? Ví dụ ra sao? You know, we are the few temples left. Chúng ta là một trong những cái chùa cuối cùng mà dạy. We insist that you endure the discomfort in your legs and the pain in your legs. Chúng ta cái chùa cuối cùng mà dạy cái việc để nhận cái đau và cái khó chịu dưới chân. Because the more you endure that, the more patient you become. Quý vị mà càng nhẫn như vậy đó, nó càng bỗng nhiên phát được cái tính kiên nhẫn. Does it ring a bell? Huh? You become more patient, yes? Khi càng tu thiền càng ngày càng kiên nhẫn hơn. Yes? It's because it's not by coincidence. It's because we insist on telling you to endure more and more of the discomfort. Tại vì chúng tôi nhấn mạnh cái vị khuyên cái vị nên càng ngày càng nhẫn thêm. Okay? You endure, you bear the leg pains, the back pains and the knee pains and so on, makes you more patient right there. Cái vị nhẫn, cái đau tự động thì kiên nhẫn hơn. You see? And that's the foundation of meditation. Cái đó là cái căn bản của thiền. And even the Hinayana don't dare teach it anymore. He doesn't teach that. Cái ông thầy Thái Lan không có dạy chuyện đó. You notice that? They don't teach that anymore. Okay? They don't teach it because they're afraid to lose you. Tại vì họ sợ cái vị bỏ. We're not afraid because we're so tiny that there's so much space that we have. They can accommodate chùa chút xíu. Thành ra mình cũng sợ mất người. And funny, I just got beat by, I tried to buy a bigger temple, made an offer last week, and they beat me to it. And so we're going to be here for much longer than I thought. Mà đến mua cái chùa khác nó lớn hơn thì bị thua. That's the second time now that I was beaten to the punch because they made a cash offer that I couldn't match. It's way out of my range. The cash offers, I can't handle it. Thua là tại lần thứ nhì, thua là tại vì cũng thua thêm một lần là tại người ta trả tiền cash. Mình bói không nổi. Okay. So that traditionally we always traditionally the chant teachers has always encouraged people to bear the leg pains. Tại cái truyền thống của cái thiền tông Đại thừa đó mà bên người Hoa đó, at least from a Chinese lineage, Chinese training I've seen that I've been exposed to, they encourage that from the older tradition. Cái truyền thống từ đời xưa đến bây giờ đó, họ bao giờ nhấn mạnh là quý vị phải nhẫn cái đau, nhẫn cái khó chịu. Okay. That's the first step, đó là bước đầu tiên. And then the second step, bước thứ nhì là sao? You learn after you really can endure the leg pains. I don't care what you do, you can lean back. Thầy không cần biết phải làm gì. Cái nói sao? Chỉ don't unbuckle, okay? Đừng có xả chân ra. You hear me? Don't unbuckle. You can lean forward, you can lean back, you can lean sideways. I don't care. Không cần biết phải làm gì hết. Okay? Duỗi gì đó, ngã tới, ngã lui, ngã nghiêng, ngã vèo, doesn't matter. Okay, you bear it. It makes a huge difference. Ask Tony. Okay, I don't care. You just don't unbuckle. Đừng có xả duỗi chân ra. Okay, that's what you do, and it's that simple, and yet it builds such a tremendous foundation for you. Nó giản dị như vậy mà nó xây cái vị một cái nền tảng nó vững không thể tưởng tượng được. There's no replacement for that. Không có cái nào thế cái đó được. You know that? You all have to go through that, either now or in the future. Cái vị làm bây giờ hoặc trong tương lai cái vị phải làm. Because if you want to go higher, you need a strong foundation. Tại vì cái vị muốn trình độ càng tiến bộ càng cao thì phải càng có cái nền tảng như vậy.
That's part of a strong foundation in Chan. Đó là một những cái căn bản rất là quan trọng của thiền tông. And that's why, if the Hinayana, that's why I claim that the Hinayana foundation is not as good as ours for that reason. They don't dare ask you to do that. Bởi thầy mới nói là bên Nguyên Thủy cái nền tảng họ xây không tốt bằng bên chúng ta, vì vậy đó, tại họ không dám xúi cái việc ngồi nhẫn đau chân như vậy. Okay, it's no substitute. Period. Even my master's disciples, when they teach meditation, they don't teach it like that anymore. Thành ngay những đệ tử họ hằng bên Ngài Tiến Hóa đó, khi họ dạy thiền, họ cũng dạy như vậy nữa. Okay, let alone for them to teach every weekend for over 10 years. Đừng nói chuyện mà mỗi tuần phải dạy thiền mà 10 năm liên tiếp. None of them does it. Không có đệ tử Ngài Tiến Hóa, không có ai làm như vậy hết. Okay? They don't encourage you to cross your legs and bear the leg pains, and they don't teach every single weekend. Họ không có dám dạy cái việc phải nhẫn đau chân, họ không chịu dạy cái việc mỗi tuần. You know, it's one of the hardest things to do is teach meditation, because we run out of things to tell you, because you are so low. tại vì dạy rất là khó, tại vì trình độ quý vị thấp quá thì nhảy lúc đó chán vậy. After a while, oh my God, what else can I tell this poor? Mỗi tuần mới rặn óc hoài bên thì phải dạy cái gì bây giờ? Okay. Because you are wimps, you don't dare build your foundation. You know, every week you have to find ways to make you to bear more and more the discomfort. Và mỗi tuần cứ kiếm cách mà dụ quý vị phải ngồi cho nó nhẫn hơn một tí, because it makes you healthier. Okay, it's right there. Cái vị ngồi mà nhẫn như vậy đó, người sẽ khỏe mạnh lên. Okay. But anyway, so that's the way it is. Another thing, có chuyện khác nữa. Another thing is that in modern days, cái thời buổi văn minh này, okay, you folks lost track of. There is no more of sense and urgency. I find it very interesting. Tôi thấy lạ lắm. In the modern age, in the Dharma ending, we call it Dharma ending age, meaning that the Dharma is disappearing. Phật giáo gọi là mạt pháp, ở nghĩa là pháp nó biến mất. That's right there. They don't teach you the proper chant anymore. And bởi vậy quý vị biết không, mạt pháp tại vì rõ ràng chứng minh cho quý vị thấy là họ không dạy cái thiền tông đúng như lúc trước nữa. It's no longer there. You know, in fact, let me tell you the truth. The truth is, my master, the late Venerable Shen Hoa, great patriarch Shen Hoa of the Wei Yang lineage, như ví dụ cho quý vị thấy, Ngài Tiến Hóa là cái dòng quy ngưỡng đó, okay, tổ sư dòng quy ngưỡng đó. Okay, he taught meditation to his pupils, Ngài dạy thiền cho đệ tử của Ngài. By the time I joined I became a novice under him. Một khi mà tới lúc mà thầy xuất gia mà học để học thiền với Ngài, thinking I would learn meditation from this great chant master. Đến học xuất gia để mà học thiền với Ngài. He didn't teach meditation anymore. Không dạy thiền nữa. Okay. So I had to go dig up his teaching from a translation from Chinese into English. Thầy lúc đó phải là mò đi kiếm những sách mà Ngài giảng từ tiếng Hoa mà dịch ra tiếng Anh. And they did a very good job, by the way, translating into English. I highly recommend it. Những sách mà bên Vạn Người Thành họ dịch ra tiếng Anh nó rất là hay. Rất khuyên vị nên đọc. You should read it. At all of your level, let's see, we look at all of you. Yeah, all of your level, it's the English translation of Master Shen Hua's teaching is very, very good. It's by far the best
the best Mahayana teachings, Mahayana source of reference for all of you. Thì ra cái Vạn Nguyện Thành họ dịch ra tiếng Anh nó rất là tuyệt vời. Quý vị nên học từng cái đó. It will be probably for most of you not this lifetime where you will find problems with those translations. Sự thật là cái kiếp này, cuộc đời này, quý vị đọc cuốn sách đó, quý vị không có hơn nổi cái lời dạy của họ đâu. You will not be able to exceed the level of understanding of my master's teaching. And just in case of you who feel that their translation is inadequate, is wrong, then you have to go learn Chinese. And that's where his original teaching is the best one is Chinese. Okay, English translation to me still have some problems, some inaccuracies that would cause you problems way down the road. Okay, anyway, so I had to learn from his teachings. Then I found out that learn from his pupils. Thành thầy phải học từ sách của ngài, phải qua học cái cách dạy thiền của những cái đệ tử ngài. It turns out each single disciple of his teaching meditation is all different. Sự thật là mỗi đệ tử của ngài dạy thiền đều khác nhau hết. To the point where it got to be so confusing that they each position themselves to be, a great meditation practitioner. Đến độ nó tạp nhạp quá, thành mỗi người cứ coi mình là cứ kiếm cách mà là tự tôn mình là một thiền sư giỏi. And that's how vast my master's Chan teaching is. Quý vị thấy cái nền tảng của ngài Tiến Hóa dạy thiền nó rộng như vậy đó. It's so vast that his pupils, who were very good meditators, many of them, can only grasp so much. Cái thiền tông của ngài Tiến Hóa dạy nó rộng, nó thâm sâu đến độ đệ tử ngài hiểu được một phần thôi là đủ giỏi rồi. Okay. But then I have a chance to compare their teaching versus my master's teaching. Thầy mới có cái cơ hội để coi những lời học trò ngài đệ tử ngài Tiến Hóa dạy ra sao với những lời dạy ngài Tiến Hóa. And that's how I realized that they still don't get a lot of his teaching. Bởi thầy mới thấy họ vẫn chưa hiểu cái thiền ngài Tiến Hóa. Okay. So I never was directly taught by my master. Thành ra thầy không được ngài Tiến Hóa đích thân dạy. He only taught me my dharma, my personal practice. Ngài chỉ dạy cho thầy cái pháp riêng tu của thầy thôi. My personal practice. And for me to get there, sự thật khi mà ngài dạy thầy, okay. This is I'm revealing it to you today because I still have some time left. I don't know what else to tell you. Đâu hết chừng nói và nói những cái bí mật mà. Còn 20 phút rồi vậy. Every weekend is like that. So it turns out my training is different from their training. Thì cái học thiền thầy khác, học thiền ở Tiến Hóa. He gave me what I'm supposed to be practicing. Ngài chỉ dạy thầy cái pháp môn riêng của thầy thôi. It's all personal to me. Okay. Có mình cái đó cho thầy luyện được thôi. And until I get to that point, what do I have to do? Mà thầy muốn tới bắt đầu tu pháp đó. It took me 10 years to be able to begin to practice it. Thầy 10 năm sau mới bắt đầu tu cái pháp đó được. So from day one until the 10th year, what was his training? Thì từ ngày đầu tiên tới cái năm thứ 10 là cái ngài dạy bằng cách nào? What do you think? What do you think? Xian Shun, what do you think he taught me from day one till year number 10? 9 or 10. That's it. From one first day, ngày đầu tiên, right? This is what
this is your dharma. Rồi gặp ông nói là pháp con là như vậy. Okay. And then that's it. Go. And I couldn't understand it. Ngày đầu tiên không hiểu. And until year 10, year 9, year 10, I said, oh, that's it, that's what he meant. 9-10 năm sau thầy mới hiểu. Tại ra ông dạy mình rồi. Then for first 10 years, I said, why he didn't teach me anything? He taught all the other disciples so many things. They bragged to me and said, Master Shihon taught me this, Master Shihon taught me that, Master Shihon said this, said that, and he said, I do it wrong, I'm doing this right, and this is how he taught me to do standing meditation and sitting meditation and so on. Họ khoe với thầy, nói là Ngài dạy tôi là đứng thiền là ra sao, đi nhiễu thiền là sao, rồi ngồi thiền là sao này nọ. I mean, that's why they all sound different, okay? And so I always, for 10 years, said, why is he didn't teach me anything about meditation? Có 10 năm đầu thì thắc tại sao ông không dạy mình về cái gì về thiền 10 năm hết. And after 10 years, I said, that's why. 10 năm sau thì mới hiểu. So what is teaching? Khoa học là gì? Yes? Be patient, yes, Sarah. Well, no, it's not quite that. Because in our Chan tradition, we're supposed to follow the guidance of a teacher. Cô đã nói là ông nói từ phải kiên nhẫn, thì nói thiệt ra nó không phải như quý vị tưởng đâu. Tại vì cái truyền thống thầy học thiền theo Ngài Tiến Hóa, Ngài dạy đó, mình đi theo ông thầy. One of the first lessons I learned from him, from his pupil, who says, you know what my master taught me? What my master taught about Chan, about Mahayana? He says, Mahayana is your teacher. Thì một trong những bài học đầu tiên thầy học á, là học trò Ngài, thầy nhắc với thầy, okay, nói là Ngài Tiến Hóa dạy rằng á, cái thiền hoặc là cái đại thừa là ông thầy. So I knew from very early on, okay, I said, I better find a teacher. Thầy đi kiếm thầy, whether it's his disciples or Prasambri, I don't care. I kept on looking for teachers. Okay? Thầy không biết ai thì đi kiếm ông thầy thôi. I find the best teachers. Kiếm ông thầy giỏi nhất I could find at the time. And move on from that. Okay? Kiếm ông thầy giỏi hơn. And I keep on graduating. Okay? So it's more than just patience. It's just you have to find a teacher. That's rule number 1. Thầy cái bài học mà đến thiền tông đầu tiên là cầu tâm sư. Okay? The Hinayana do not have that. Nguyên Tư không có nhấn mạnh đó. In Mahayana, we stress finding a teacher. Bên Đại Thừa chúng tôi đó là nhấn mạnh tìm tâm sư cái đó, tìm ông thầy cái đó. Yes, Sarah. I said practicing giving. Practicing giving? No, first 10 years, no giving, trust me. 10 năm đầu là không có chuyện bố thí đó, forget it. 10 years, I said. I was so in great pain and such trouble. I said, giving? Forget it. When you're poor, you can't give. Lúc mình nghèo quá, mình không thể cho nữa. Can you understand that? When you feel so poor in here, you cannot find in your heart to give anything. Lúc mà cái tâm quý vị nó nghèo nàn, cảm thấy nghèo nàn thiếu thốn á, thì không thể nào cho được. Yes. So you receive the teaching from the master, but until you get to the point of awareness, you haven't really received them. Is that correct? Is that what you're saying, Master? I can't practice it. I received it, but I can't practice it. But you went faithfully for 10 years and heard what you're saying, but it didn't register. Yes. And suddenly, at a point of awareness, 10 years later, it all started to make sense. Yes. And then I look back and say, that's part of my practice. Nên khi mà thầy hiểu á, sau 10 năm hiểu, cái pháp mình đáng tu phải nhảy, thì mình mới thấy rằng tại sao 10 năm trước nó phải như vậy. Then I understood the first 10 years as part of the training. Lúc mình thấy được cái pháp ông dạy mình rồi, mình hiểu rằng 10 năm đầu á, là cái phần của huấn luyện của ông. So he taught me, the way he taught me is testing. 10 năm đầu là thử thách.
You want to graduate, you have to pass the test, right? Muốn lên lớp thì phải thi đậu. Phải thi. You have to take the test. Okay? So the first 10 years is very heavy testing to see what kind of testing. If I would quit, cứ bỏ cuộc là nó. If you quit, tough luck. Cứ bỏ cuộc, ráng mà chịu. That's why it goes back to the earlier point. There's a sense of urgency. Thành quý vị biết không? Cái gì quý vị làm phải có cái sự what's urgency in Vietnamese? Có cái sự giống như sống chết vậy đó. Life and death. Okay, this is thirst. Có một cái sự ao ước. Okay. And if you wait until you're older, và quý vị đợi lúc quý vị lớn tuổi đó, your time is running out, and you have, and your strength is you're much weakened. Và quý vị không có cái sự ao ước đó mà lúc còn có sức á, lớn tuổi rồi khó mà tu. It's very hard now. Okay, it's very hard. So my point for you today, one of my points to you today is not to brag, but to tell you, if you really want to progress with meditation, you must have a sense of urgency. Nói cách khác, không phải ngày hôm nay thì nói khoe khoang quý vị, mà chia sẻ cùng quý vị biết á, muốn tiến bộ trong cái thiền tông phải có cái sự, có cái lòng ao ước, khao khát, mình muốn tiến bộ. You really want to improve. Why? Because it's a matter of life and death. Quý vị muốn tiến bộ, tại vì cái đó là cái sinh tử của quý vị. You think you have time, quý vị có tiền, có thời giờ, okay? You could be wrong, could be down with cancer, okay? And you die within months or years. Và quý vị biết không? Thời buổi biết bao nhiêu người, there's so many people who are just very healthy, and then suddenly they go have a health checkup and discover cancer, and they die within 6 months to a year. Rất nhiều người, ta nghĩ rất là mạnh khỏe, rất là bình thường, vào khám sức khỏe, bỗng nhiên khám phá mình cũng bị ung thư và chết nội trong 6 tháng tới 1 năm. I heard so many cases like that. Thấy cái nhiều quá này. Okay? And so you don't have to have the mindset to walk around and say, oh my God, it's going to happen. Yeah, I'm going to die soon. Đừng thầy nói vậy, không nghĩa là quý vị phải đi, phải sợ sệt sống chết như vậy. But you need to understand that one of the very important things in life is that you need to take care of yourself, of your health. Okay? Thành ra cái quan trọng trong cuộc đời quý vị là thầy nói chuyện rất là thực tiễn là quý vị phải lo cho sức khỏe của mình. You are responsible for your own health. No one else can give it to you. Quý vị không có lo sức khỏe mình, không ai giúp quý vị được đâu. Okay? If you don't the harder you work at Chan, the healthier you become. Quý vị tu thiền mà càng gắt gao chừng nào thì càng ngày càng có sức khỏe chừng ấy. Okay? You become healthier. Your mind, you become sharper. Óc quý vị nó sáng hơn. And you're more productive at work. Và quý vị sẽ óc sáng suốt hơn và có sức làm việc hơn. It's fundamental. Cái đó là cái căn bản của cuộc sống. Agree or disagree? You keep on talking about, making money and doing those things. But if you don't have a healthy mind, a healthy body, you will not be able, you're neglecting your foundation, the foundation of your life. Cái vì cứ lo chạy theo cái tiền, lo chạy theo cái danh vọng, cái tiền tài, tiền lợi không, thì cái vị mà bỏ bê cái căn bản của cái cơ thể, cái tâm quý vị là cái vị dại dột lắm. It's erroneous. In fact, I was recording on our TV show, half-hour TV show that we broadcast
every week for half an hour in the Vietnamese community. Tuần rồi chúng tôi mới thâu cái chương trình ở Việt Nam đó, đài truyền hình đó. And I talked about that in meditation there are two, you can separate the meditation into two groups. Meditation, I mean, it includes Qigong, includes Tai Chi, includes yoga, okay? Thành khi mà thầy nói về thiền đó, là thầy không có để bao gồm luôn cái tài chi, cái khí công, cái yoga. All those are meditation, by the way. In Mahayana is considered meditation. Bên Đại Thừa chúng tôi coi cái tài chi, cái yoga là cũng là thiền nữa. Okay? They call it differently, but we look at them as meditation. Ở ngoài tên là khác, nhưng đều đối với chúng tôi những cái phương pháp đó là bao gồm trong cái thiền của Đại Thừa. It's all included within Mahayana meditation. So we're not, by the way, we don't feel threatened if you practice Qigong or you practice yoga and so on. Thành quý vị đừng có nghĩ là chúng tôi là sợ sệt khi quý vị đi học khí công là tai chi hay là yoga. It's a detour that you will find out, eventually you find out those are dead ends. Okay? Dead ends. Yes. You will get to the point where you no longer progress. Tại vì chúng tôi biết những cái đó là những cái phương tiện để quý vị đi tạm thời thôi. Tới một lúc nào đó quý vị sẽ kẹt cứng và không tiến bộ được nữa. Because they can bring you so far. We know that. Okay? Then, when you're ready, we bring you back and we help you break through. That's what the Buddha did, by the way. Okay? Cái này không phải riêng gì thầy làm, mà Đức Phật trước cũng làm như vậy. Những người ngoài đạo ta tu tới hết sức người ta rồi, kẹt cứng rồi, cái Đức Phật tới dạy cách mà giải thoát. Okay? So we, whatever you practice in yoga, in Qigong, so on, will bring you so far, and then you get stuck. Okay? Like your teacher, their Qigong teachers are stuck. Okay? And when they have enough blessing with Chan, then we can use those blessings to help them break through. Trong lịch sử Phật giáo mình như vậy đó. Vì những người đó họ tới kẹt cứng rồi, vì nhờ họ có cái phước với Phật giáo, thành ra mới dùng những phước đó mà giúp họ tiến bộ, đắc cái giải thoát được. It's been done already. It's nothing new. Okay? So I forgot what my point here is. Again, I ramble a lot. So, does anyone have any questions? Ai có thắc mắc gì không? Yes. Going back to earlier what you said, Master, whoever the planning this disaster, who are they? Group of spiritual beings, invisible beings, among which are dragons. Câu hỏi ai là những cái người mà làm những cái chương trình của những cái tai họa trong cái cõi này? Thì một nhóm vô hình, trong đó có rồng ở trong. Okay. The dragons are responsible for earthquakes, responsible for water related like tsunamis and so on, rains or no rains. Yeah. Is that their job? Why? That's their functions. Yes. Dragons, that's what dragons do. Okay. Đó là mấy con rồng đã làm những cái chuyện đó. That's their role in this universe of living beings. Đó là cái công việc họ làm trong cái vũ trụ của cái chúng sanh này. You know, like mosquitoes are supposed to do certain things, like transmitting Zika and so on. Hàng như muỗi thì nó truyền nhiễm. You see, that's part of the whole picture. Yes, you know, and same thing. You know, monks are supposed to go and ask for food. You know, tăng sư phải đi xin ăn. You know, that's what we do. Okay,
By the way, you think I'm joking? That's what fundamentally monks do. What monks do? Cái vị nghĩ thầy đùa hả? Thiệt ra mấy ông sư cái việc chính họ là đi khất thực. Yeah. In this begging for food is also meditation. Đi khất thực cũng là đang thiền nữa. Okay? So jhana is very broad. If you look at meditation or jhana perspective, it's huge, it's boundless. Tại những cái phương pháp của thiền đó, những tông đại thừa nó rộng, nó vô tận. That's why we have many more compared to Hinayana. We have many more methods of practice. Tôi nói cách khác là đối với cái nguyên thủy thiền đại thừa, nó có rất nhiều phương pháp tu luyện hơn nguyên thủy nhiều. Many more methods. Okay? Questions? Có thắc mắc gì không? Okay. Yes. Can we do meditation avoid any catastrophe? Yes. Can you avoid catastrophe? For yourself, but not for others. For example, you can meditate and say, doesn't feel right here. Let's go on vacation. And then all of a sudden you have an earthquake right here. Because before the earthquake happens, the energy has to build up and then explode. Okay? When you meditate, you may be sensitive enough, you say, oh, this is not right. And you go back. Okay? You go away. Okay? So, but when we talk about the fact that these great people, cultivators are there, because they're there, when they're there, they benefit many people in that a certain area. Yeah. So each one of them has a range. Thành mỗi cái vị người tu hành đó, okay, họ có một cái lĩnh vực của họ. Okay, they take over the territory, so they protect the whole territory. Họ bảo vệ cái vùng đó. Okay. So for example, Thành nói cái gì nghe? When my master Shen Hoa, my late master, was staying in San Francisco, he has a temple up there in Northern California. Hồi đó ngài Chân Hóa ở mấy cái đạo tràng ở trên Bắc Cali. Okay, they had none down here. He stayed up there. Ngài chỉ ở trên kia thôi. And he says, where as long as I'm here, I will allow no earthquakes. Ngài mới tuyên bố, ngài nói là tôi mà ở đây á, thì tôi không cho phép động đất. Okay, and in 1989, there's a huge earthquake in San Francisco. Okay, 1989 hoặc 89 and 90, there's a big earthquake in San Francisco. Có động đất rất là lớn, nó sắp tùm lum la hết. And lots of people died. And so, you know what he said? I wasn't in town. Ông nói, đừng có giảng, nghĩa sao? Nó là tại cái lúc đó nó xảy ra động đất là tôi không có mặt ở San Francisco. He was traveling, he was out of the country. That's why. Okay. So now his pupils are taken over. Bây giờ tới phiên đệ tử ông bảo vệ San Francisco. Now his pupils are protecting San Francisco. That's why you have no earthquake in San Francisco. Thành ra vùng San Francisco không có động đất. Okay, a little bit far-fetched for you non-Buddhists, but what the heck? That's, keep an open mind. Cái gì phải nới cái tâm một tí. You know, the chant we're teaching you is very broad. Cái thiền chúng tôi chia sẻ cùng cái vị nó rất là rộng hơn cái vị tưởng. Much broader than you can imagine. Cái vị không thể tưởng tượng được đâu. Okay, that's why the many that's part of the chant training is to open your mind. Thành ra đừng nghĩ là cái vị
quý vị thiền là chỉ ngồi xếp bằng không đâu. Cái thiền là phải giúp quý vị nới cái tâm mình ra. Part of this chan practice is to broaden your mind. Okay? Để tâm quý vị nó cởi mở hơn. You become more patient, quý vị kiên nhẫn hơn. Okay? Và cái tâm mình nó cởi mở hơn. You're a lot less judgmental. Mình bớt phán đoán người ta. And more embracing. Bớt phán đoán chỉ trích người ta, chê người ta, mà mình bao dung mọi việc. Okay, that's chan. All that embracing, all embracing, cái thái độ mà bao dung đó is based on what? Nó dựa trên căn bản nào? Patience, nhẫn. They are so repulsive. He is so repulsive. The hairstyle. Oh! And whenever he uses a speech, it's so repulsive. And yet, when you're patient, you endure, you say, okay, I can take it. Say, thank you for teaching me to testing my patience. See, thì thấy những cái ông kia cũng khó chịu dễ sợ, thấy gớm, những cái mặt thấy mà gớm, nhìn mặt nó patient. There's a reason for this. Mỗi cái này, mỗi chuyện xảy ra có cái lý do của nó. Okay, we all get better. Okay, when you are patient, you become a better person. Quý vị mà nhẫn được, quý vị trở thành một người hay hơn. Agree or disagree? You can embrace one more ugliness. Mình có thể bao dung một cái nó tởm vậy. It's really my limit, okay? Hết sức mình nữa. Maybe he should become president. And for one, I said, I hope he does it. And recently he said, maybe you should become president because then it will only get worse. Okay, so we Mahayana, we don't think that the fact that you go through. I went through the first 10 years of not quitting. Thầy nhớ cái ngày một cái thử thách của thầy 10 năm đầu là mình không bỏ cuộc. You patiently endure one more day, one more minute, one more second. Okay, you fight, you don't give up. Cái thiền là cái vị cứ phấn đấu tiếp, không có bỏ cuộc. You endure, you become so much more patient. Càng ngày càng nhẫn thêm. You know, after my recent failure, my students said, "Oh, don't feel bad." I said, "Are you kidding? I have fewer headaches. I don't feel bad at all." Okay, but missing out on more patience, more discomfort. Okay, discomfort builds your patience. Nói cách khác, là nó càng khó chịu là khi vị càng kiên nhẫn hơn, trở thành kiên nhẫn hơn. Okay, so don't get divorced. Put up with your husband. Okay, đừng có bỏ chồng mình. Okay, what you agree? That's why it's no coincidence that in our classes we have more female chan practitioners than male. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, if not, then let's go to lunch. Chúng ta mời quý vị đi dùng trưa.
is called